Đã ở nhà 2 năm và được trở lại đó. Các em có cơ hội. So, are we looking at each other and pretending the camera's not there? Okay. Các khán giả một lần nữa đã trở lại cho chương trình Passport to Success trên đài Little Saigon TV. Và đặc biệt hôm nay thì Khan và một vài người bạn của Khan, thầy cô giáo bạn đang ngồi tại tiệm drink R&B drink. Thì như khán giả cũng thấy hầu hết là mọi người đều có cái R&B drink. Cảm ơn mọi người đã có mặt hôm nay. Thì trước hết chắc mình cho một vài lời giới thiệu đi ha. Thì bắt đầu từ Liha đi. Liha Boswick. I teach culinary and Arabic. Cảm ơn Liha. Bao nhiêu năm nữa Liha? Liha đã dạy ở trường học bao nhiêu năm nữa? Khoảng 18 năm. Wow, 18 năm. I'm not that old. Michelle? Michelle Đặng her store. Mình dạy AP Psychology and Arabic. And this is 12 years, 12 năm. Yeah, ok, cảm ơn Michelle. Cô Thảo Ly. Là Thảo Ly Nguyễn và mình dạy tiếng Việt năm nay là năm thứ 18. Năm 18 thứ? Ok, so Thảo Ly and Liha Canada. I'm after her. So like in year 2, so maybe Masao or yeah, something, yeah. I can't remember. Hình như là sau khi mình qua thứ 5 năm mới lại, when once you pass 5 years, mình không có đếm nữa. Pauline. Chào thầy cô, chào quý vị. I guess like Pauline đó, nhỏ tuổi hơn các thầy cô, so I'll be em. Em dạy tiếng Việt và lâu lâu dạy lịch sử ở trường trung học Westminster và đây là năm thứ 4 em dạy học. And then thầy Anthony. Ok, con chào các thầy cô, chào quý khán giả. Anthony cũng dạy tiếng Việt tại trường Westminster High School cùng lúc với Pauline luôn. Ok. Số một lần nữa thì đặc biệt hôm nay thì trong cái chương trình của mình thì có một cái câu hỏi Khang cũng muốn, cái này nói chung là Khang cũng muốn thực hiện lâu năm rồi, là mình có nhiều thầy cô giáo mình ngồi chung mình nói chuyện với nhau để cho cái phần chính là cho phụ huynh, cho những người trong cộng đồng mình tìm hiểu đến về cái ngành giáo dục tại bên Mỹ. Và mình bắt đầu trước câu hỏi trước đầu tiên đi ha, là mọi người đều muốn biết là về chắc cho Liha bắt đầu ha. Thì Liha ngồi kế bên Khang thì teaching before, during and after COVID, tại vì năm nay là năm đầu tiên mà mình trở lại dạy in person, right, cho tất cả những em học sinh. Cho nên Khang biết cũng có nhiều phụ huynh, nhiều các cô chú, các quý khán giả cũng muốn biết thêm về cái what's the difference between like teaching before, during and also now, like after COVID. It's the routine. I think the kids have that set routine and the teachers have the routine. And then coming back, it's that urgency. I think the urgency is not there, but I think it's the support that is a lot more. Like the urgency, the student or the teacher? I think for the students, you know, like it takes them a little bit longer to kind of get back into the routine, but I think we're slowly getting there. Anybody else? They lost a sense of time. The student? Yeah, like 5 minutes is not how 5 minutes used to be. Like 5 minutes for them is like 5 hours because they spend so much time doing whatever. Probably it could be because maybe they so used to being at home and then khi mà mình học online thì mình đâu có cần mở cái camera lên thì mình slow. What do you guys think, thầy cô giáo tiếng Việt? Thảo Ly nghĩ là sau khi các em đã ở nhà 2 năm và được trở lại đó, các em có cơ hội để mà giao tiếp với những bạn khác. Ở nhà thì không có cơ hội để giao tiếp, và bây giờ được giao tiếp bạn khác các em rất là vui. Nhiều khi đúng là dùng cái thời giờ đó luôn để giao tiếp, và trong lớp đúng là cái mấy tháng đầu nó hơi ồn. Mình cứ nghĩ là các em không có quen thì các em lớp của mình sẽ rất là im lặng, được không? Thì rất là ồn ào, và mình cũng thấy là điều tốt bởi các em cần có cái sự giao tiếp và socialize với cả các bạn. Và bây giờ dạy không có cần phải đeo khẩu trang nữa thì riêng đối với Thảo Ly thì rất là thích, bởi vì mình dạy ngôn ngữ đó, thầy cô có thể đồng ý là
các em cần thấy cái mặt của mình và cái biểu cảm của mình khi mình dạy hay hoặc phát âm một cái từ gì đó thì mình thấy cái điều đó rất là quan trọng. Yeah. Nhưng mà đa số các em vẫn dùng khẩu trang thì mình tôn trọng cái điều đó. Like to you, like do you notice the difference between like teaching trước COVID, lúc COVID và sau COVID nó có khác biệt gì không, hay là mình cảm thấy nó khác bằng cách nào không? Pauline lúc đầu thấy nó hơi khác tại vì học sinh giống như nhát hơn. Nhất là những học sinh lớp 9 của Pauline, tại Pauline đa số học sinh của Pauline là lớp 9. Nhưng bây giờ coi như cũng ồn ào như thường thôi. Trở lại bình thường này. Coi như là trở lại bình thường. Nhưng có lúc có đầu năm Pauline cũng có để ý là khi tiếp xúc với các bạn nó hơi gượng một tí. Nhất là với cái khẩu trang á, bây giờ quen nhau, biết tên nhau rồi, và dù có cái khẩu trang á, mà vẫn nhận ra nhau thì Pauline để ý nó coi như cái environment trong lớp nó có tiến bộ. Nhắc đến khẩu trang, Thảo Ly nhớ không biết là thầy cô có cái vấn đề đó không? Cái lúc mình còn phải đeo khẩu trang á, học sinh mà mình thấy ở ngoài á mà không đeo khẩu trang mình không nhận ra học sinh, mà các em đeo khẩu trang lại thì mình nhận ra học sinh. It's kind of like khi mà mấy em nó mang khẩu trang mình thấy only half of their face. Did you ever have like cái feeling như là khi mà mấy em nó mở khẩu trang ra tự nhiên we're like wow, it's like a different student. Like we imagine, oh, Chị Lan, you can come in. You come in, it's fine, it's informal. Okay, khán giả thì nói chung thì hôm nay là mình có tại tiệm R&B và hôm nay mình có cô chủ là ok, cảm ơn chị Lan nhiều. Ok guys, so you wanna try it out? So quán đặc biệt R&B hôm nay là ở R&B là nói chung là mình cũng có một vài cái R&B vòng trong cộng đồng mình, trong cái community mình rồi. Nó bán là trà sữa. Và R&B đặc biệt là có Vietnamese 54 cái chả, rồi 54 chứ. Chả 54. Cho nên ở đây cô chủ cô Lan hôm nay cho mình thử tiếp một cái you guys wanna join in and pick one. So mình có chả, I think có chả ốc nè. Wow. So Khang cũng không ngờ she bring out that many. So by the way, chả ốc. Này là chả bì, I think là chả bì. Chị Lan, you wanna tell us more about chả trứng này là chả gì? Chả nấm mèo. Chả bọc trứng cút. Ok, và đặc biệt chả 54, tại sao gọi là chả 54 chị Lan? Bác Kỳ 54. Ok, bác Kỳ 54, nhưng mà cái secret ingredient của bên gia đình chị là gì? Your family recipe? Ok. Một cái sôi chiên nữa. Wow. Yeah. Ok. That's how everything. And then chè thưa, cái này là gọi là chè dưỡng nhan, by the way. Okay, well you can try chè dưỡng nhan too. Oh yeah, cheers on a hot day. Hôm nay trời nóng. Thank you. Okay. Alright, let's go back to a question again. Pauline nghĩ online teaching here to stay, là dạy trên mạng tuyến, nghĩ là nó là một cái gì mà sẽ tiếp tục không, hay là... Nhưng Pauline nghĩ với cái xã hội mới của mình có thể dạy được trực tuyến và trực tiếp thì từ đây trở đi tất cả trường học, hệ thống giáo dục sẽ có cái option hybrid. Và Pauline nghĩ cái đó là khắp nước Mỹ luôn và khắp thế giới luôn, tại vì thế kỷ thứ 21 rồi. Có điện tử thì phải dùng thôi. What do you guys think? Anybody else? You know, like online classes have always been around. Yeah. But I think the pandemic has definitely opened it up more and exposed it. So you got students who are really good at it are now like, oh, I have options. So I don't think it will go away at all. Instead, I think it's going to definitely grow. Yeah, we had it in college. Yes. And I think for me, I like in person, but there are some students, people who do really well with online. So I think it's important that it's made available for those students. Thật sự giống như Pauline, Thảo Ly nghĩ là mình vẫn thích là dạy trực tiếp hơn. Nhưng mà đồng ý với cả cô Michelle đó là có một số em đi try, một số em gọi là khi mà mình học với mình nó không có gọi là tiếp thu được nhiều, nhưng mà khi học online thì tiếp thu được nhiều hơn. Cho nên là mình thấy là mình nên có cả hai nếu mà được. Nhưng mà không biết học khu của mình bây giờ có không? Có online không? Dạ có. Ô, có luôn hả? They have một cái trường riêng liên quan đến adult school, continuation school, right? Okay. But I think they talk about hybrid, một cái lớp mà hybrid là mix giữa in person và online. Giống như năm ngoái đó họ mình phải làm hả? Yes, yeah. Oh, So that's that is on some of the school schedule too. They include that.
the dual enrollments that are, a lot of it is online. Yeah. Even in what's it? All the colleges, universities, Yeah. they're moving forward with hybrid options now. Like even like any kind of program, you get to the highest level program, they're already discussing hybrid options, especially since gas prices are increasing. Yeah. So that's they think of that too, the economic factor. You know, I still, back and forth, I still do. I think Dĩ nhiên là mình bắt đầu năm học là mình phải mang khẩu trang. Đấy, ở trong trường mang khẩu trang. Và sau đó I think bắt đầu ngày mấy hả? I think là tháng 3 ngày right? Tháng 3 mình không có cần mang khẩu trang nữa. What's your take on some of the COVID protocol regarding to mask and I Did you okay? So you still Michelle có mang khẩu trang trong lớp học but yeah, không? no, but Okay. initially, tháng 3 when like the mandate went away, I still wore it, and it took me some time to kind of like get comfortable. Okay. I don't wear it now, Yeah. but it took some time for me to get comfortable. Đi Hà có mang khẩu trang không? You know, I still, back and forth, I still do. I think when it was hard to talk to the students, especially in the classroom, especially in my culinary class, when the exhaust fan is on and the cooking is really loud, like I couldn't talk, so then I would take it off. So when I start class, in the beginning I have it on, but I find myself like in the middle of the lecture or something, I would have to take it off and then I'll put it back on again. So I mean, I still wear it back and forth. Ali? Ngày 13 nhưng mình được bỏ khẩu trang phải không? Yeah, Là cái right. ngày mình bỏ khẩu trang. Mình mong chờ tới ngày đó để mình bỏ khẩu trang. Pauline? Trong lúc này Pauline vẫn đeo khẩu trang trong Ok, lớp tại vì Pauline vẫn còn. Pauline có survey học sinh á, hỏi là các em á, cảm nghĩ của các em như thế nào khi bỏ khẩu trang, không cần đeo khẩu trang nữa. Và cũng đa số các em thì ok, nhưng cũng có một số em nói là vẫn sợ. Pauline vẫn đeo khẩu trang để tôn trọng các em học sinh. Pauline sẽ chờ đến khi học sinh cuối cùng muốn bỏ cái khẩu trang, lúc đó Pauline mới bỏ. Em thì cũng như vậy. Thật sự ra là em chỉ muốn bỏ cái khẩu trang ra từ tháng 11 rồi, nhưng mà không có được ha. Thì bây giờ đó em vẫn đeo khẩu trang là tại vì mình tôn trọng cái ý muốn của các em. Tại vì em cũng cho các em một cái survey đó là các em có muốn thầy mang hay không, thì đa số các em nói là cái đó tùy thầy thôi. Nhưng mà ít nhất một học sinh trong mỗi lớp nói là em muốn thầy đeo khẩu trang, cho nên là em tiếp tục đeo khẩu trang. Và trong lớp thì cũng có một vài em từ từ đang là tháo ra, cái coi như là ngày đầu tiên thì chỉ có một em thôi, nhưng mà bây giờ mỗi lớp có ít nhất 3-4 em rồi, thì từ từ các em ra, thì khi nào mà em thấy là các em mở hết rồi, hoặc là cái người mà nói là em muốn thầy đeo khẩu trang, nếu mà cái người đó lấy khẩu trang ra thì em sẽ lấy khẩu trang ra. I see. Okay. Khi mà mình mang khẩu trang, khi mà mình dạy mà mình mang khẩu trang thì nó có mệt không? You need a microphone. Người nào dùng microphone, tại vì Khang biết cũng có nhiều. Ok, Pauline dùng microphone đấy. I know cũng có một thầy cô giáo dùng microphone. You guys use microphone or? I should. I would like to, but I don't. Okay. Thầy cô vậy, hoặc quý vị tưởng tượng là mình phải dậy từ lúc 8 giờ ha, và mình dậy thẳng cho tới 1 giờ hơn, và có giờ ăn trưa ở giữa thôi, mà mình đeo khẩu trang và giảng bài. Thật sự là có lúc mình thấy rất là khó thở. Ok, bây giờ mình qua phần thứ hai đi ha, là về teaching career đi ha. Mình nói chung về câu đầu tiên là tại sao mà các thầy cô đã vào trong nghề dạy. With Liha. Liha ngồi gần thì Liha. I think it was my teacher in high school. So I saw the inspiration, the connection that she had
with the students, and that inspired me, and I was like, I want to do that. I want to connect and have that relationship with the student and be there, you know, kind of like their second mom. And so, and here I am. Michelle, I think I changed my major 5 times. Không biết làm gì hết. And then. What was your first major? Like Michelle muốn làm gì đầu tiên? Astronaut. I want to see you. Oh, muốn làm like astronaut? Yeah, and then I realized I don't want to be an astronaut. So yeah, so mình đổi major khoảng 5 lần, and then má của Michelle nói là sao không thử like dạy đi, con thường thích đi học lắm, and so why don't you just be a teacher? And I remember like I laughed at her because I was like, Mom, like who's gonna trust me with their kids? But I tried it, you know, listen to Mom and love it. Yeah. Yeah, so it took me a little bit to figure out what I want to teach, Okay. but once I figured it out, like I love it. Thảo Ly, Thật sự cái your parents make you teacher? thật sự cái đam mê đầu tiên của mình bây giờ suy nghĩ lại thấy không có liên quan gì đến giáo dục cả. Mình thích con nít lắm. Cho nên mình với có cái bằng để đi dạy tiểu học multiple subject. Và lúc đó thì họ cũng có B class, đúng thầy cô biết B class để dạy thêm tiếng Việt. Thì mình dạy thêm tiếng Việt mà không ngờ là mình dạy tiếng Việt tới bây giờ, và mình dạy rồi mình mới thấy là giống như mình có một cái sứ mệnh, ambition để giúp làm sao các em tiếp tục gìn giữ cái ngôn ngữ văn hóa của mình thấy quan trọng. Thì dĩ nhiên là lúc mình đi học đi làm thì dĩ nhiên là ai cũng cần tiền rồi. Sau này mình thấy là khi mình thấy các em ở bên này mà vẫn giữ được tiếng Việt, nói được tiếng Việt, yêu mến tiếng Việt và văn hóa của mình. Dù em không nói được dần nhưng không sao, nhưng mà có cái đam mê đó, hoặc là cái Tết của mình mà các em múa học be proud để mà mặc áo dài đó, mình rất là thích. Và đó là lý do tại sao mình vô ngành giáo và dạy tiếng Việt tới bây giờ. Which I appreciate very much because I went to Bolsa Grande High School and we have a lot of Vietnamese students then, but we didn't have like Vietnamese classes there. And so in high school, because we didn't have Vietnamese class and we didn't have such a huge Vietnamese culture on campus, I was so ashamed of being Vietnamese. And so when I started teaching at Westminster and I saw how big the ACC and you know like Vietnamese class and everything, I see the students wearing their I'm so proud. Just proud of who they are. Yeah, and it makes like me just like smile. I was like, Okay, Pauline, why are you going to teaching? I went to teaching because, let me think, I felt a strong pull right when I graduated high school, and then I started doing a lot of mentorship programs, particularly related to Asian Pacific Americans as well as Southeast Asian Americans. And when I did the mentorship programs at local high schools, I'm like, oh yeah, I do want to teach Southeast Asian history, Vietnamese American history. But I wasn't sure about the Vietnamese language portion, because at the college level, they don't really advertise the fact that you can teach Vietnamese. And that was something that I was schooled with growing up. And so then I had to find out later from another Asian American professor that that was an option. And so it's just what it is. I really like it. Yeah. Cho Thảo nói thêm là chương trình tiếng Việt rất là may mắn là có cô Pauline, cả thầy Anthony ở trong đây. Và cái Thảo Ly nhớ là cái ngày mà phỏng vấn đó, cô Pauline đó, trước khi gặp Pauline là chỉ coi cái resume thôi, thấy Pauline viết tên Đồng có dấu ở trong đó, và wow, cái này là quá là ấn tượng đi, và phải gọi tới và để mà có cái phỏng vấn đó. And then lúc đó là Casey với Alicia, Thảo Ly là that's it, she's the one. Thank you, Jay. Và khi gặp Anthony là quá là vui. Anthony, why are you going to teaching? Well, I'm going to start when I was a teen. When I was a teen, I hated kids. They were so annoying, and it's mainly because of my friend's neighbor, right? But then at the age of 17, I started volunteering as a Vietnamese classroom teacher. Tại vì I came here and I figure it's time. I need to learn Vietnamese, so I came in and I didn't learn anything. So I was like, if I didn't learn anything, I'm gonna go teach it. So 17 years of age, I came in and I started as an aide for one of the kindergarten class, which has students between 5 and 10-year-olds. And midway through, the main teacher that was supposed to be teaching, she got married and she disappeared. She left me with 45 kids between ages 5 and 10. And so I took over and I started, I have to plan my own lesson. I have to
started teaching, and that was when I just turned 18 too. Every day I came in and these kids' eyes lit up when they were able to say the alphabet, even read some of the words, and that made me so happy when I just see their eyes lit up. And so at that time I was still thinking about becoming an engineer. So I went my first 2 years in college as an engineer student, electrical engineer, but I keep continuing to volunteer as a Vietnamese teacher, and I just love it so much. I was like, okay, I'm gonna change my major. And so I changed my major to teaching. At first there was a lot of it's not for the money. For the fame. Yeah. I love it just as much as I did when I started teaching elementary school. Mà thầy Anthony không chỉ có giỏi dạy tiếng Việt mà rất là giỏi về hội họa, về vẽ các thứ phải không? Cô Pauline phải không? Hoặc là những cái gì mà cần mấy cái fly hay cái gì đẹp đó là thầy cô giúp, và thầy Anthony always là người cuối cùng nhìn, cái này cần sửa hay không cần sửa. Memo, send it over here. He is the final chapter. Yeah. Okay, well, we start from Anthony đi ha. Like, what advice do you have for những người nào, các bạn trẻ nào mà đi muốn về ngành giáo dục thì what advice would you have? One advice. It's not for the money. For the fame. Yeah, I mean, you actually have to love what you do, because you know you are dealing with a lot of people at the same time, not just with the students, but also with their parents. You know, so you gotta love what you do. If you don't love what you do, don't do it for the money, because it's not worth your. Yeah. It's not good for the kids if you are doing it for the money. Oh, the kids will know. Yeah, the kids will know. Yeah. I think to be a teacher, you have to have this strength of mind in order to teach, because again, you're interacting with a lot of different people. But I also think that when someone decides to be a teacher, they have to be very intentional about modeling good behavior, modeling good character. And what I tell my students who want to be teachers, particularly if they're Vietnamese American or Asian American, is that when you are a teacher, you're going to be teaching anywhere on the US or abroad. You better represent as well, because then people are going to stereotype you right away. If you're the only Asian person they've ever met and you treat them poorly, they're going to say all Asian people are like this. So you're not just representing yourself, you're also representing your race, your culture, which is heavy on the shoulders, but I think it's good to remind people that, and remind students that don't just go in because like you think it's going to be fun, because there are times when it's not. Go in because you're intentional about it. Thank you, Pauline. Thảo Ly nghĩ là đúng như Anthony nói là phải có cái đam mê, bởi vì không có sự đam mê, teaching cũng có thể rất là mệt, có những lúc mệt lắm khi mình phải mình có những học sinh nghịch ngợm, hoặc là có nhiều thứ khác chứ không phải là chỉ ở trong lớp dạy học, không phải có niềm đam mê. So đam mê, is that like passion? I think you should volunteer. Put yourself in that environment, because your idea of what teaching is from a student and Hollywood's perspective. The role of a teacher is completely different. So I think it's important that they volunteer, spend time, immerse themselves in that environment outside of the student role, just so they see what it's really like. And if it's something that they like and everything like that, then they should continue, because I think your idea and what it's really like is completely different. Và nếu có cơ hội shadow a teacher, yes, để xem cuộc sống của một giáo viên như thế nào. I think you have to have passion, compassion, empathy. Sometimes it's putting the students first. You know, like even if you're frustrated, tired, if that's what they want and you can help them and support them, I think the end reward of them succeeding is much greater than everything else. Yeah. I think I like you said the word compassion too, right? Tại vì nãy mình nói là
you know, an image of a teacher trong phim rồi nó khác với an image of a real teacher, right? I think the same thing with image of a student too, right? Cái nhiều người thường họ quen là con của họ, I mean, we have their parents, they have học sinh mà học giỏi, right? Cho nên they think like học sinh nào cũng kiểu vậy hết. Nhưng mà mình biết mỗi học sinh thì nó khác, they come from a different background, gia đình khác biệt với nhau, cho nên compassion is important. Okay. Mà nói đến là shadow teacher, ta chừng người ta shadow có thảo một ngày là người ta bỏ luôn đó. Very cook. Very cook. But it has its rewards, so it is worth it. Money. Joy. It's the goodness of the heart. Có tâm huyết trong cái ngành giáo, phải có tâm huyết thật sự để mà mình muốn có cái sự thành công. Sẵn mình nói cái này luôn thì Khang cũng có nhiều người bạn hay nói là mình làm thầy giáo mình được sướng, mình được nhiều vacation day, holiday, nhưng mà cái đúng không? Cái đúng không? Hay là mình phải cần cái thời gian đó rồi, tại vì nó rất là stress, tại vì nhiều lần mình đi làm mình chỉ có interact với một người, hai người hay là 5-6 người thôi, nhưng mà cái này mỗi đứa học sinh nó là một cái different personality, cho nên như Thảo Ly nói với là nhức đầu, right? Khi mà nhìn về cái nhiều lần I think for Khang là mấy cái năm đầu tiên á, Khang I feel like I bring stuff home, là like dạy xong mấy đứa nào nó khó chịu, nó như này kia mình lại đem về nhà mình suy nghĩ, nó làm mình nhức đầu hơn nữa. But I think sau 3-4 năm dạy Khang mới learn là once khi mà mình rời trường học á là Khang tìm cách không bỏ qua bên, là tại vì có thể ngày kế tiếp the next day cái đứa học sinh đó có thể nó sẽ behave differently, cho nên mày không có lo. Kể cho thầy cô nghe chuyện buồn cười này. Mấy năm đầu á dạy á thì có một lớp ồn ào lắm, ngày nào cũng nói với em sao các em ồn ào quá, cô nhức đầu quá. Sau đó cuối năm có một em đến gặp, có món quà, cô em có món quà tặng cô, lọ thuốc thai nó. Wow, ok, cảm ơn em. Ok, là thầy giáo nó làm việc 24/24 đó, cho dù mình để việc mình ở nhà rồi, ở trường rồi, nhưng mà khi mà mình lúc nào mình cũng suy nghĩ về ok bây giờ mình làm sao để cho cái bài của mình nó hấp dẫn hơn, nó vui hơn cho các em, cho nên là đang ngủ á mà tự nhiên cái ý nghĩ nó đến đầu mình cũng phải thức dậy để viết xuống. Chấm điểm nữa. I mean, nhiều người nghĩ là mình có gì like Christmas break, spring break, summer break, but we're still working. Dăm bài, viết bài, professional development, training. So it's not really nghỉ, vacation. And you know, even though we talk about like the stress level, but again, it comes back down to it's because we want the students to have a good quality education. We want them to enjoy what they're doing and to learn. And so it's definitely passion and making sure that we're doing what we can to help the students succeed. So ultimately, like if teaching is what you want to do, it comes down to your love for the students, the subject, and just going above and beyond. You know, and making sure the students are able to understand. And to add on to that, then it goes back to the idea when a lot of students or potential teachers go into teaching, they want to teach the subject, but they forget that they're teaching the student. And the subject is the medium through which they teach the student. And you know, we're not going to hear the students and say, oh wow, you know, you did such a great job. Like we just go, we just do it. And then maybe, hopefully 10 years down, they visit, they're like, oh, I learned something from your class. So you might not know until 10, 15, 20 years later, right? Right? Like you don't realize it. Okay. Mời hai thầy muốn đi vô không? Come in. You wanna come in and enjoy? Come on. Thì chắc có nhà cũng thấy để ý là có khác biệt nữa là cái phòng nó càng ngày càng lớn ra nữa, thì mình có thêm hai thầy. Thầy muốn giới thiệu được không? Rồi xong. Chào quý vị, thầy là Huy Phạm, dạy ở khoa học ở trường học Westminster High School. Thầy Huy dạy mấy năm? Mười mấy năm. Ok. 16 năm. Ok. 17 tuổi. Thầy Lauren. I'm Lawrence Wynn, and I teach at Westminster High School. I teach math, and I'll just leave it at that. Không có nói năm hả? Ok.
Cái đặc biệt là mình thấy như thầy cô rất là trẻ ha, like I think cái thể như người họ sẽ, nhưng mà dạy mười mấy năm rồi đấy, cái như người chắc nghĩ là làm thầy giáo thì nó trẻ hơn đúng không? Mới đi vacation xong nhiều người sẽ nghĩ là đi vacation nhiều. Nhưng mà inside chắc là mình già hơn rồi, tại vì the stress, the internal stress. I feel like outside. Outside? No. Hay là tại người Việt cho nên nhìn trẻ hơn. Chắc vậy. Okay. Sẵn mình nói có thầy Huy ở đây đi, tại vì hôm nay đặc biệt nữa là hồi trưa thì có bên County Clerk đã tới để cho thầy Huy một cái bằng khen, là tại vì nếu chắc thầy cô đây cũng biết hết rồi, thì thầy Huy là cho quý khán giả cũng biết là thầy Huy là thắng được bằng khen được Teacher of the Year, thầy xuất sắc nhất của học khu luôn, của mình, học khu chứ không phải là của trường thôi. Và hôm nay thì Khang cũng có một cái bằng khen của Congressman Alan Lowenthal. Xin nhớ Huy. Alright, there you go. Đem về đưa cho ba Huy ơi. Stretch, stretch all the different ways. Huy để cho quý khán giả biết là cái khác biệt của học sinh mà thời của thầy với học sinh bây giờ nó có khác biệt không, hay là nó khác biệt bằng cách nào? Yeah, nó khác. It's different because back then không có nhiều opportunities cho học sinh. Không có internet một thì không có ít opportunities, không có nhiều thầy cô giáo Việt Nam. Theo với học sinh Việt Nam không có nhiều thầy cô giáo Việt Nam để làm role model. And bây giờ since nó có nhiều quá, there's too many opportunities, các học sinh nó bị stretch nhiều, stretch all the different ways. Now they have too many things with the internet and all access to resources and opportunities để làm mấy cái cuộc thi này, cuộc thi đó. So sometimes các học sinh nó làm nhiều quá, nó burn out. So back then nó có ít quá, maybe bây giờ có nhiều quá. Hình như phải qua thầy. Qua thầy. Go straight to Lauren. Lauren này trả lời rồi. Đúng rồi, cô nữ trước thì talk about food, your food, your food competition. That's something different. Sure, okay. I muốn dạy vô nói cũng được. I think they do have a lot of dragging their attention away from school. I mean, I can only speak for myself as a high school student. I just worry about, I mean, to be honest, I didn't really worry that much about my classes, more social life. But I think now, like with our students, they have so many, I don't want to say distractions, but distractions that is just taking their attention away from, their education. And it just makes it more difficult for them to focus and really, see the true value of what an education can provide for them in the future. I think with social media, they see all of these individuals posting so many different lifestyles, and they make it seem so easy, but reality is it's not that easy, right? It doesn't show the progress of how they got to that success or, that accomplishment. Thảo Lý đồng ý với thầy cô luôn, đúng là các em có nhiều sự cạnh tranh nhiều hơn ở more competitive as well. Và đúng là các em làm nhiều quá. Hồi xưa mình đi học mình thấy mình không có nhiều cơ hội, cũng không có tốt. Bây giờ các em có quá nhiều cơ hội và có quá nhiều những cái mà các em có thể tìm tòi học hỏi được. Nhưng mà bởi vì như vậy ấy, đúng là các em bị distract dễ lắm. Và stress, thấy có nhiều em và các em tham gia vô nhiều thứ quá, phải nhắc các em thôi em chọn cái nào quan trọng em tham gia chứ nhiều quá. Mà các em cứ nói là em cần phải tham gia để em có cơ hội để đi những cái đại học em muốn. Rồi mình thấy tội nghiệp mấy đứa. Em tuy nhớ là hồi mà em tuy học high school, học trung học á, là bài của mình làm xong hết ở trường luôn, về nhà là chỉ có ngủ thôi. Nhưng mà bây giờ đó học sinh thức dậy đến 2 giờ sáng để làm bài. Mà trong năm đó thì em tuy nhất định là không có cho học sinh bài tập, tại vì em tuy thấy là bây giờ các em có quá nhiều bài tập rồi. Nhiều khi em tuy phải nhắc cho các em đó là
cái ngủ nó rất là quan trọng. Ngủ rất là quan trọng, các em cần phải ngủ đủ thì các em mới có sức để học. Và thấy là cái hồi xưa đó, vì mình không có nhiều cơ hội như bây giờ, cho nên là có thể là đời sống học sinh nó dễ dàng hơn. Bây giờ thì thấy rất là tội nghiệp các em, là các em vì quá nhiều cơ hội và cũng có quá nhiều sự mà nó kéo các em đủ hướng hết, cho nên là ai cũng phải thức dậy rất là khuya để mà làm hết tất cả mọi điều mà các em cần phải làm. Just piggybacking on how there are too many opportunities and resources, and for instance, like AP classes. Back then, my high school didn't offer as many AP classes as they would be offering nowadays, right? So the students have too many AP classes, and they just want to take all AP classes when they shouldn't be taking all AP classes on the schedule, and that adds to stress, like you guys mentioned earlier. Schools offer free tutoring after school, free tutoring online, and the students, like back then, like for me, I wanted some help, and it's hard to get access to free tutoring, right? And nowadays, to get free tutoring, sometimes you have to try to push them to go, and they don't want to go, and that's a challenge in itself. And we also offer free tutoring online, and the students sometimes, like, because they have such easy access to resources, like they take it for granted. Like, you know what, I'll just do it later. It's available 24/7, like the paper tutoring. But do you think that the kids are taking too many AP classes is because of the parent pressure? Because I remember as a high school student, my parents didn't pressure me due to the fact that yes, they do want to make sure that I go to school, do all of my work and all of that stuff. But for me as a 1.5 generation, my parents did not understand English. So they just want me to do well in school. They didn't push me to do like all the AP classes. But I think it also leads to like having all of this technology, like compared to what we didn't have, it's also a plus, right? If they want to find something they can easily research, there are benefits to it, but I think also it ties into social emotional, right? There's a lot of like you said, competitiveness, and then like understanding that, oh, maybe I'm not as good as my friend, or now that what is it, self-doubt, self-worth is not being built. And so I think now we kind of have to look at the generation that it's not just, okay, school, like we have to kind of balance everything, like the social emotional, and kind of get the students to understand that in order to succeed, they also have to find self-worth and confidence, and then be able to balance. So thẳng Ly Hà nói ra đi hả? Thì I think last question là what suggestion do you have for các phụ huynh? Ly có thể nói trước là tất cả các thầy cô đều nói về cái mạng xã hội á, social media. Nếu mà được, Thảo Ly góp ý với cái phụ huynh, tại mình cũng là phụ huynh, mình thấy làm sao để giúp con em của mình nó có cái gọi là cái kỷ luật bản thân, self discipline, để làm sao nó biết lúc nào nên bỏ cái phone xuống, nên đóng cái Chromebook lại và gọi là giới hạn cái thời gian em mới nhìn phone or screen time in general. Thấy rất là quan trọng, bởi vì bây giờ có nhiều em bị trầm cảm, và một trong những lý do nghiên cứu bởi vì các em nhìn screen time nhiều quá, có quá là nhiều thời gian để nhìn cái màn ảnh đó. Theo thầy, number one I think is going to be communication. Parents, phụ huynh, communication with các em, but also communication with các thầy cô giáo and trường học. I think we need more parent, especially in the Vietnamese community, parent involvement with the school, joining PTSA and being active, so that we can understand everything that's going on. Sometimes it's just like, oh, các em học sinh, you can do your thing, just do that's it, and then the trường will take care of it. But and the good thing is that with our school, we are doing that, right? We're slowly moving in that direction. Parents can call, they can ask questions, Và cũng cho phụ huynh biết là các phụ huynh đừng có ngại là không nói tiếng Anh, bởi vì ở trường lúc nào cũng có người thông dịch cho quý phụ huynh, lúc nào cũng có, và có nhiều thầy cô giống mình đây cũng nói tiếng Việt và có thể giúp phụ huynh được. Big advantage of this technology to kind of keep track of the students. And even if parents don't know, like we offer those workshops and those support. So
oh yeah, please, can you help them out? Like, you know, do whatever. And I just feel like I'm trying to, but I don't have that much power. I see your $100 for 1 hour a day, you know, like I don't have all that power, and so I need your help at home. How can we work together instead of you just, I don't want to say rely, but you know, thinking that, you know, I can take care of it. Coi như là Michelle nói là phải cần sự giúp đỡ của phụ huynh nữa, chứ không phải là thầy cô giáo nói là mấy em nó chỉ nghe liền. Và nói thêm nữa là trong lớp của mình có tới 30 mấy học sinh chứ không phải chỉ có một vài em, cho nên thật sự là cần sự giúp đỡ của học sinh. 200 học sinh. Tại năm nay cô Phụ Linh phải dạy thêm lớp. Parents have to support, you know, from home and come to school, and then that communication goes back to communication. Okay. Chắc thầy Khang dịch cái lúc phần mà thầy Lawrence nói về mấy cái app Canvas á, để thầy cô. So cái này rất là quan trọng, bởi vì phụ huynh biết là trường trung học Westminster đó có những cái app giống như là Canvas hoặc Aries. Quý phụ huynh có thể theo dõi điểm của con em quý vị bất cứ lúc nào, không cần phải chờ cái ngày mà nhận cái phiếu điểm. Đúng rồi. Và khi mà thấy cái em bắt đầu bị rớt hoặc là bắt đầu bị lùi hoặc là không có điểm, không có được tốt, đó là có thể gọi phone và đến trường học để. Ok, thì Khang cũng biết là I know Khang hứa là 4:30 bên xong, nhưng mà cũng này 4 giờ 40 mấy rồi, thì một lần nữa cảm ơn các thầy cô. Thì nói chung là sau này nếu mà mình có thêm nhiều cơ hội nữa mình sẽ mời các thầy cô để mình nói chuyện thêm về nhiều vấn đề. Right. Cảm ơn các thầy cô nhiều, và đặc biệt hôm nay mình cũng cảm ơn tiệm R&B để cho mình cái chỗ ngồi và cũng có support mình dưới trả 54 và drink. Alright, mời các thầy cô mình cứ cần đem to go giờ, to go now. Alright, cheers, let's go. Alright, thank you everybody. Cảm ơn. Chè chứ đâu thầy Lauren. Alright guys, thank you so much guys.